Điều lạnh Minh Trung chào mọi người, mình lại tiếp tục sửa bo ở điều hòa nhé. Không bọn này về nhà làm ngoan không xin tiền, bây giờ cho tiền đầu tư làm không năm mới vợ thôi. Ngoan gì dạ có, con nhận cái chuyện khó ngoan gì dạ có. Bố chả bố mẹ nào tiếc con gái cái vấn đề ấy cả, không có điều kiện phải chịu thôi còn. Nói cái điều kiện. Cái con mình không bị tuổi đâu mà. Nó cứ Vân Anh trong khi đó là nó có biết đâu, bố mẹ nó nói chuyện với anh. Nó cứ đầu tư, bao nhiêu chú cũng đầu tư cho em công việc. Văn mình phải bố nó mà không được tuổi, trong khi đó bố nó nói chuyện với mình. Là anh đầu tiên là anh không biết là thằng Hưng nó là con của bố nó đâu nhé, là vì là bố nó với bố anh là bằng tuổi nhau. Anh biết bố nó từ lâu lắm rồi, ngày bé ở nhà anh biết bố nó làm truyền thanh ở bên xã, nhưng không biết nó là thằng mẹ cố. Chín là của Mỹ. Cái đầu dây rồi Đó đấy cái con đầu tiên anh nhìn hả, đầu dây nó chặt lên tôi. Sao bây giờ vệ sinh cái đấy này như nó có như kiểu có tí keo nữa đúng không, nó khô nó có tí keo gì vậy. Cái này sang thơm luôn. Cái này sang thơm nữa. Gì đâu. Một lớp keo mỏng mỏng. Ba con đen đen này nó cũng thay rồi. Thay một con. Nó xếp một con. Đầu tiên. Xếp con đầu tiên. Ý ta hay keo kia có đổ rồi cứng ngáp không. Ok rồi đúng không? Giữ cái chân này.
Cái bọn này nó chỉ là lệnh ấy thôi mà. Thằng này ra ngoài cấp ra ngoài cái bị ngoài. Cái này nó cũng chả có gì gọi là quá cao siêu tinh vi gì cả đâu, nhưng mà nó độc quyền. Độc quyền. Trước này ở bên khu du lịch Quảng Ninh có bạn già, ông đi ông cũng làm quản lý ở đấy, nó cũng có một con nó kiểu như này, nó không điều khiển bằng VMS, nó có con kiểu như này, nó cũng nổ mạch như này. Cho mình công nhận tự nhiên nó chuyện tự nhiên nó cũng nổ mạch như này. Thế xong rồi bọn hãng đấy nó báo là cái đây chụp ra nó 20 triệu. 20 triệu xong rồi anh đã đến đây cũng bảo anh xem cái giải pháp này không như nào đây cái con đấy thì nó mát hơn chú làm gì chú làm được không? Để anh ngồi anh vẽ mạch, ngồi vẽ mạch đầu tụ bảng giờ lên. Thế lại chạy ngon. Nếu dùng le thì nó sẽ bài hơn. Thuần cơ khí thì nó bền hơn. Nó chỉ có cái là cái tự động của nó thì nó không cao. Thực ra là trên bên con bên kia nó lại không tự động cao, nó cũng kiểu như này, nhưng mà máy làm mát mạ. Nhưng mà sao em hay những cái bọn này tại sao lại không dùng PLC điều khiển được nhỉ? Nhưng PLC những cái gọi là những cái linh kiện điều khiển giả lập đấy thì sao không dùng những cái đấy nhỉ? Cái bắt buộc là những cái vỉ này em thấy nó cũng chỉ là le thôi, nhưng trong PLC thì mình có thể xử lý được cái chương trình luôn được ấy. Nhưng mà bọn này là nó lấy nó có chương trình viết riêng, nó điều khiển VMS nó kết hợp với cái bọn khác. Vì thực ra cái vỉ này như anh đang bảo thì nó chỉ là phần gọi là một phần xử lý điều khiển thôi, chống lệnh cho con nào làm việc thôi chứ không được. PLC chắc là nó tốn kém hơn. Em chưa biết được thằng này nó có dẫn điện không. Em nghĩ là khó. Nhưng mình đã hàn trong rồi, nhưng chỗ kia tí lau thì được. Nói chung là mình cứ cách ra nó không chạm nhau được. Đằng nào dẫn điện cái này càng tốt hay sao? Bây giờ bên này khả năng là nó không được DLC là
là cái ngôn ngữ của bọn này cái bọn kia nó khác nhau vì nó nằm trong phải chung với cái hệ thống điều khiển của tòa nhà. Cái này nó điều khiển máy tính mà, nó ngồi nó bấm vào máy tính. Nó khô nó có cái nhìn nghĩ chắc cũng không giống người Mỹ có thì có thể nó ra pha thành phần của cái gì đó sắt, không có mặt sắt như thì kiểu mặt sắt này. kiểu thế là sắt dạng mịn đi. Giữ chân thôi. Có nghĩa là có thể không dẫn điện nhưng mà nó cũng không cách điện. Được chưa? Cao quá rồi. Cao quá. Chụp đấy mài đi. Như phí keo. Tìm gì? Đi xem chiều gì làm thôi. Để xem chiều gì làm thôi. Dạ, có chứ. Điều hòa 6 cái kia này. Chiều làm điều hòa. Để lại Minh Trung chào mọi người nhé.